gió nhắn tới bầu trời nói tôi đã yêu em rồi, chẳng mong được người nhận lời nói ra để em biết thôi, mong rằng người đừng bận lòng đừng cố cách xa tôi. Trời cao cũng đã ngậm ngùi để mưa rơi trên nụ cười, nắng cũng đã ngậm ngùi sẽ ta nắng mây cuối trời, người mang tương tư như anh sao sang đêm mà thôi, nhưng em tôi chỉ yêu ánh mặt trời. Xin chào cả nhà, thì hôm nay em cũng có những cái món là cháo với những cái lòng với dồi, có găng, thịt găng với bún với chén nước mắm. Thì ở đây xin mời cả nhà luôn, thì đây có những cái ốc heo á, ốc heo đó. Rồi đây em kèm với bún cháo. Thường cháo ăn với bún là nó dễ ăn. Này mình có cái dồi á, dồi nó cũng ngon. Dồi xin mời. Này găng thịt. Thì ốc à, tẩy ăn này phải cay á, cay mới ngon. Hành lá
cái cháo này nhờ cái huyết nhiều phải làm huyết cho nó mềm mềm á, cần làm cái huyết nó cứng á. Cay quá. Nãy này mình mua thêm cái ốc á. Cái mình luộc mình bỏ vô mình luộc luôn. Cái này có cái răng á, nó giòn cái cổ. Cài tại trong đây nãy mình bỏ xả vậy á nhiều dưới trong cái tô cháo mình cũng bỏ. Cái giò mình làm á là mình chiên phải tới cái tâm mình đâm ra mình chiên á thì nó có mấy cái giò này nè nó sẽ không có bị bể nứt á, để làm cho cái miếng giò của mình nó sẽ ngon hơn vàng. Nhiều người không biết á, không chịu đâm á nó bị bể. Chiên dầu phải để cho dầu cho nhiều, nhiều thì cái dầu của nó không có ngon. Cái này mà ngon là mua cái mỡ mỡ xa xong cái người ta xay ra mỡ xa. Rồi với thịt ba gạo á, ba gạo mình lựa thịt ba gạo cho mỡ á, dòm vô nó mới ngon. Nhưng khi mình dòm thịt quá nhiều quá ăn nó sạm, bởi nhiều khi ăn sau cái dồi trong khác nó mềm mà nó béo. Có thơm mình bỏ tiêu rồi vô ớt như vậy cho vừa vô ớt đồ xả ớt xả đồ vô đây cái miếng dồi nó ngon.
Nhiều khi mình làm bây giờ mình ăn không là vừa, còn chấm nhiều khi chấm nó mặn. Này là cái cổ họng á, ăn cái cháo mà không có cổ họng này là nhiều khi cũng không ngon. Đó là dành cho mấy người lớn hơn, à, mấy người nhỏ thì mấy người lớn á nó hơi cứng á, cái sọng á. Chứ nhiều khi cái bao tử á nó không tiêu. Đồng này mình phải rửa cho sạch. Đồng mình lấy nước mắm á, lấy giấm á, cái chanh cũng được, mình lấy vô là nó không nghe mùi tanh. Em xinh như đóa hướng dương, đưa mặt trời trong anh tỉnh giấc. Hương thơm hoa lá đơm bông, làm trái tim đôi ta rực hồng. 2 năm thương nhớ bao lâu, nhưng giờ này em đang ở đâu? Thu sang thay lá theo mây, người cứ đi riêng tôi ở đây.